Giải mã bí ẩn về sư phụ thực sự của Tôn Ngộ Không. Phàm là những ai từng đọc qua Tây Du Ký đều cho rằng sư phụ chân chính của Tôn Ngộ Không là Bồ Đề Tổ sư người truyền dạy 72 phép biến hóa. Tác phẩm Tây Du Ký của Ngô Thừa Ân từng được xếp vào một trong tứ đại danh tác của văn học Trung Quốc. Và một trong những nhân vật trung tâm của bộ tiểu thuyết ấy chính là Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Phàm là những ai từng đọc qua Tây Du Ký đều cho rằng sư phụ chân chính của Tôn Ngộ Không là Bồ Đề Tổ sư người truyền dạy 72 phép biến hóa. Có một số ý kiến lại khẳng định Đường Tăng mới là người thầy chân chính của Đại Thánh, vì vị cao tăng ấy đã giúp Ngộ Không giác ngộ nhiều đạo lý. Thế nhưng kỳ thực vị sư phụ đích thực của Tôn Ngộ Không lại không phải là ai trong hai nhân vật này. Nếu là những đệ tử ruột bộ tiểu thuyết Tây Du Ký của Ngô Thừa Ân đều cho rằng sư phụ chân chính của Tôn Ngộ Không chính là Bồ Đề Tổ sư người truyền dạy 72 phép biến hóa. Bồ Đề Tổ sư trong Tây Du Ký ẩn cư tại Tây Ngưu Hạ Châu, ở trong linh đài Phương Thốn Sơn, Tà Nguyệt Tam Tinh Động. Linh đài Phương Thốn Sơn gọi tắt bằng chữ đầu và chữ cuối là Linh Sơn, Tà Nguyệt Tam Tinh chính là vật trên thiên thượng, ám chỉ bầu trời. Hợp nhất chúng lại chính là Thiên Thượng Linh Sơn. Tổ sư Bồ Đề hẳn là cũng sớm biết được căn cơ của Hầu Vương không tầm thường nên cũng đã cố ý đưa ra mấy thứ thuộc loại tiểu đạo kia để thử lòng. Khi Ngộ Không từ chối không học, tổ sư cũng tỏ vẻ giận dữ vô cùng. Tây Du Ký kể rằng, tổ sư nghe đoạn, hừ một tiếng, từ trên đài cao nhảy xuống, tay cầm gậy giới xích, chỉ vào Ngộ Không nói: Loài khỉ già kia, đạo này không học, đạo kia không học, còn đòi học cái gì? Rồi đi đến gõ đầu Ngộ Không 3 cái, quay lưng giơ tay đi thẳng vào trong, đóng cửa giữa lại, bỏ mọi người ở ngoài. Bên ngoài thì là giận dữ nhưng trong lòng tổ sư sớm đã chọn Ngộ Không là đệ tử chân truyền. Việc ông cho Ngộ Không mấy gậy bổng hắc chính là điểm hóa mà trừ Hầu Vương ra thì chẳng một ai có thể hiểu. Ấy Bồ Đề Tổ sư chỉ truyền dạy cho Ngộ Không vài món pháp thuật, chứ không dạy học trò của mình tâm pháp, cách tu tâm dưỡng tính. Hơn nữa, bản thân Bồ Đề Tổ sư cũng từng cự tuyệt việc thừa nhận Tôn Ngộ Không làm đồ đệ cũng như rũ bỏ mối quan hệ sư đồ. Tiểu thuyết Tây Du Ký có đoạn Bồ Đề Tổ sư cự tuyệt Ngộ Không khi Ngộ Không không lĩnh hội được những đạo nghĩa ở đời ông truyền dạy. Tôn Ngộ Không mắt ngấn lệ hỏi: Sư phụ, người bảo con phải đi nơi nào? Tổ sư trả lời: Ngươi tới từ nơi đâu thì trở về nơi đó là được. Dù ngươi có gây họa cũng không được phép nói là học trò của ta. Nếu ngươi nói ra nửa chữ để ta biết được, ta nhất định sẽ đem con khỉ nhà ngươi lột da, róc xương, đem thần hồn giáng vào cửu u, để ngươi vạn kiếp không thoát thân được. Khi đó, Ngộ Không vô cùng sợ hãi mà cam đoan, con tuyệt đối sẽ không nhắc một chữ tới người. Vì tự tay cắt đứt quan hệ sư đồ nên Bồ Đề Tổ sư không được coi là người thầy đầu tiên của Tôn Ngộ Không. Phật Tổ Như Lai mới là sư phụ chân chính. Năm xưa khi Tôn Ngộ Không đại náo thiên cung, Ngọc Hoàng đã từng phải cầu cứu Phật Tổ Như Lai. Bấy giờ, Phật Tổ nghe nói Ngộ Không muốn làm chủ thiên cung, liền cười mà bảo: Ngươi chính là con khỉ thành tinh muốn đoạt tôn vị của Ngọc Hoàng đại đế sao? Ngọc Hoàng tu trì từ nhỏ, khổ sở trải qua 1750 kiếp nạn, mỗi kiếp dài 129.600 năm, phải chịu khổ ải bao năm mới có thể ngồi lên ngai vị này. Ngươi ra đời chỉ là một con yêu quái, sao dám lớn tiếng đòi hỏi như vậy? Thừa dịp còn sớm có thể quy y thì chớ nên nói bậy, nếu không gặp phải kẻ đạo hạnh cao thâm thì đến mạng cũng khó giữ. Ngộ Không đáp trả, hắn tuy tu dưỡng vài kiếp, nhưng cũng không nên chiếm cái ghế ấy lâu như vậy. Có câu hoàng đế thay phiên nhau làm, sang năm đến lượt ta. Chỉ cần hắn dọn ra ngoài, đem thiên cung để cho ta thì không sao. Còn nếu không đồng ý, ta nhất định làm cho khuynh đảo, khiến nơi này không có nổi một ngày yên ổn. Phật Tổ hỏi: Ngươi trừ việc trường sinh, biết biến hóa thì còn làm được cái gì? Ngộ Không dương dương tự đắc khoe rằng: Ta đây thủ đoạn có thừa, biết 72 phép biến hóa, vạn kiếp không già, trường sinh bất tử, lại có cân đẩu vân. Búng một cái đã đi xa 108.000 dặm, sao không ngồi được thiên vị? Thế nhưng dù dùng hết thảy những phép thuật thần thông quảng đại của mình, Ngộ Không vẫn chẳng thoát khỏi bàn tay của Phật Tổ, bị đè dưới Ngũ Hành Sơn 500 năm, sau nhờ Đường Tăng giải thoát mới có thể lên đường đi lấy kinh. Bồ Đề Tổ sư chỉ truyền dạy pháp thuật thần thông, chứ không chỉ cách tu tâm dưỡng tính cho Ngộ Không, nên chưa thể coi là sư phụ.
Nhưng Ngộ Không trên đường lấy kinh đã dần từ bỏ ma tính, tu thành chánh quả. Tất cả đều do Phật tổ an bài, nên Như Lai mới được coi là người thầy chân chính của Ngộ Không. Con đường tăng chính là vị trợ giảng tận tâm và kiên trì trên con đường tu đạo của Đại Thánh. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.